Look at this picture. Và mọi người thử nhìn vào ảnh này ạ, có một điều rất là quan trọng ở đây. We're in Asia. Ta là đang ở châu Á đúng không ạ? We have many travelers from Asia coming to Finland. Thì rất là nhiều người châu Á có thăm Tân Lan, có đến Tân Lan. And from Japan, we have a lot of visitors from Japan. Rất là nhiều du khách Nhật Bản đến Tân Lan. And you probably have seen Japanese visitors in Hawaii. Chắc là các anh chị đây cũng thấy nhiều du khách Nhật Bản đến đúng không ạ? And what are they reading? Thế thì là họ học đọc cái gì? A Japanese guidebook. Họ đọc một quyển sách hướng dẫn du lịch của người Nhật. And they go through, and the guidebook tells them what to see. Và cái quyển sách của người Nhật viết đó là nói cho họ biết họ đi xem cái gì. The guidebook tells them where to eat, Ăn ở đâu? and they look and obey the guidebook. Thế là họ chỉ chăm chăm nhìn vào các quyển sách của họ để nhận được thôi. So I have Finnish people who ask me about tourism in Helsinki, and they want to sell to Japanese. Thế thì kể cả là những người tôi gặp ở bên Tân Lan ở Helsinki, họ cũng hỏi tôi gọi là người Nhật muốn đi qua đến Tân Lan. So to do that, what do you think you need to do? Thế thì bây giờ muốn làm cái việc là thu hút du khách thì mọi người nghĩ là làm gì? You need to be in a book. Tức là rõ ràng phải có mặt trong sách đúng không ạ? So this tour needs to be in their book, Bởi vì là mấy cái người đi du lịch đó họ chỉ chăm chăm nhìn trong sách thôi. in their language, Đọc học được nhiều của nước họ. because they want. Tour guide. Bởi vì là những người đó đi thì họ nói tiếng người đại của nước họ trong những cái việc của họ để hướng dẫn khi họ đi qua đường sân thôi. And it's amazing. I know Finnish business that is in Japanese tour books, and they make big money from Japanese. Tuyệt vời lắm, tức là tôi bị những người Tân Lan mà đã tìm cách để mà xuất hiện được trong những cái sách hướng dẫn du lịch của người Nhật Bản thì những người này là giàu số là họ làm rất thành công. Then a decision about when I should come. Rồi bây giờ tôi là du khách thì tôi sẽ đặt câu hỏi là bây giờ mình nên đi thăm của cái du lịch lúc nào. And my students spend a long time thinking about, as a traveler, where do I go, when do I go? Tóm lại là đi du lịch thì bây giờ mình cũng thể đặt ra câu hỏi là mình nên đi ở đâu và đi vào lúc nào đúng không ạ? And that's Isn't that the first thing you ask is what's the weather? Thì chắc chắn các bạn mọi người sẽ hỏi là đầu tiên cái thời tiết đó như nào đúng không ạ? So please tell me, when is the best time to come to Hawaii? Bây giờ xin mọi người nói cho tôi biết là tôi nên đi thăm Huế vào thời gian nào tốt nhất ạ? When's the best time? Thời gian tốt nhất. April. Okay, April. now I look at this and I see a lot of rain. I see a lot of heat. And if I tell you I have a son who's in school, if you're going to sell to me, my son has to be away from school, right? Or on vacation. Và nếu mà tôi nói là tôi có hai người đứng trang phải đứng trái, cái nào trang phải lớn, phải lúc mà mày đừng con nó đừng nghỉ đi hè, con phải đi học thì mình được đi được. So May, if you're going for a family in Finland, might not be a good month. Như vậy là cái tháng năm ở một gia đình ở Tân Lan thì chắc phải là thời gian tốt để đi du lịch. Okay? because This is the picture I get. Đấy là what I look at, This. đây. Khi mà cái thời điểm đấy cho nên thời tiết ở đây như thế này. But some people like the rain. We haven't seen any rain here. Một số người thì rất rất thích mưa. Cái chỗ khác ở phố Hà như ở đây thì nhiều mưa. But can I say, this is like Hawaii with lots of rain. Như vậy tôi có thể chỉ nói một câu tức là Huế là mưa nhiều không ạ? If you actually looked at the news 2 days ago, Nếu mình đọc tin tức cách đây 2 ngày á, in the United States, a plane with maybe the vice president slid off the runway because of rain. thì mọi người để ý đọc tin 2 ngày ở Mỹ á là cái máy bay của ông họ tổng thống á là ông bị trượt vì mưa nhiều quá nên mà họ bị trượt luôn. So maybe Huawei's research help design tires that can work in rain. Thế thì rõ ràng là mình chắc chắn phải thiết kế được các cái ô tô, phải thiết kế cái hoặc là vận tải cái máy cái phần nó phải như thế nào để mà từ mưa nó không được đường. Because if it's went like this is a very good test Như for a vậy tire, á, right? mưa như thế này rõ ràng là cái bài trắc nghiệm chất lượng lốp xe ô tô rất tốt đấy đúng không ạ? This number. Đây con số này. What do you think this number is? Mọi người có
họ sẽ có một nghĩa là gì ạ? This is the number of international arrivals in Vietnam last year. Đây là con số du khách quốc tế đến Việt Nam năm ngoái ạ. This is the same number of people who have arrived in Vietnam for the first 9 months of this year. Và cũng chính là con số của nhiều du khách quốc tế đến Việt Nam trong 9 tháng năm nay. Is this good news for your tourism students? Đâu phải là tin vui đối với các sinh viên ngành du lịch không? Numbers are going up, right? 25%. Tăng lên tới 25%. This number. Đây con số này thì sao? Big money, right? Thì nhiều đúng không ạ? This is the amount on average a international traveler spends. For the whole time they're here. 1,000, everything. Đấy là tổng số tiền mà một du khách đến Việt Nam tiêu. Hotels, meals, souvenirs, tours, everything. Gồm hết tất cả khách sạn, đi du lịch rồi là quà lưu niệm vân vân. Which is a very important number to figure out how much to charge for this, right? Đấy, thế nên là cái con số này rất là quan trọng, chúng ta phải vận dụng để suy nghĩ xem thử cái này sẽ bao nhiêu đây, ta sẽ lấy bao nhiêu từ cái con số đó. And this number came from the internet, so it must be true. Và cái này là tôi lấy từ internet chắc phải đúng. But you need to ask, how long is this person staying? Nhưng mà câu hỏi mình cần đặt ra là cái người du khách này họ ở lại người đó. And this is for all of Vietnam, including Hue. Và cái này phải ở vì không cái đây là số tiền họ tiêu trên của họ người Việt Nam trong đó thế thôi. So I want you to think if how much of the time and how much of the money is being spent visiting Hue. Cho nên tôi mới xin hỏi từ đây thì mọi người nghĩ là họ tiêu bao nhiêu tiền trong số đó và dành bao nhiêu thời gian để đến thăm Huế. But this is a big number, isn't it? Nhưng mà đấy là con số lớn đúng không ạ? Tiền nhiều đúng không ạ? Okay. Có con số này là When you know, this is Hue spending, no? như vậy là không phải tiền ở Huế đâu. This is the amount of money spent by a tourist who is on a tour. Một người đi theo đoàn nha, đấy là số tiền một du khách tiêu mà họ đang du khách đi theo đoàn. And Chinese visitors usually book a tour. Mà người Trung Quốc thì toàn đi theo tour theo đoàn vậy đó. So, when I look at this, I think, these are people who spent their money in Shanghai Đấy, to come to Vietnam, and they don't spend much more. đấy, nhìn con số đây tôi mình nghĩ là mấy người này là có tiêu tiền ở Thượng Hải và ở Việt Nam là tiêu cái này mà. So, who do you think is the customer for this? Cái tóm lại là khách hàng nào sẽ sử dụng thông tin từ cái brochure này ạ? Probably not Chinese Chắc chắn phải người Trung Quốc. tourists who go on a tour. Chắc chắn phải là những người Trung Quốc đi theo tour của đoàn đúng không ạ? You can check this. But I was surprised. That's your customer. This one, I'm not so sure. Okay? Đó, cho nên là như vậy là rõ ràng có những thông tin mình chưa rõ đúng không ạ? $8 billion. 8 triệu đô la, 8,4 tỷ đô la. How many dong is that? Không, nhân ra là bao nhiêu đâu ạ? Big number, right? Thành ra con số rất lớn đúng không ạ? This is the amount of money tourists have spent in Vietnam last year. Đây là con số du khách đi ở Việt Nam trong năm ngoái. So you have a very important sector. Như vậy là năm du lịch rất quan trọng. And you want to know if in Hue, how much of this money is going in Hue. Chúng mình muốn biết là trong In số Central đó bao nhiêu Vietnam. tiền mà đổ về Huế. Do Huế. And then we ask, why do people come? Rồi mình đặt câu hỏi là sao chúng ta đi chơi du lịch là để làm gì? Some people come for fun, Số là để vui vẻ. vacation. Some people for business, Số là để làm việc và hợp tác. and some people bring family. Thì một số là đi với gia đình. And in Vietnam, 60% of all arrivals, international arrivals at the airport, are coming for pleasure, for vacation. Ở Việt Nam á, thì 60% du khách quốc tế tới á, là mục đích là đi chơi du lịch đó. And roughly 20% coming for business, 20% là làm ăn.
and 20% Vietnamese nationals coming back to visit family. 20% là đi thăm thân nhân, tức là người Việt Nam ở các nơi đi từ kia lại. Okay. Việc ở đây. So you can imagine people coming back to visit family are probably not customers for tours. Vậy họ ăn các mọi người đều tưởng tượng là những người đi thăm người dân của mình Việt Nam chắc là họ không tặng cái này đúng không ạ? And we need to figure out what a vacationer looks like. Thế thì mình sẽ hỏi tiếp là những người mà đi nghỉ mát nghỉ hè ấy, thì họ sẽ như thế nào, họ là ai? Now, are we shocked? What do you think this number is? Con số những cái chúng ta không nghĩ là gì ạ? It's almost perfect, right? Gần như 100% lần tuyệt đối hoàn hảo. This is the percentage of people who come to Vietnam for vacation and say they had a good time. Đây là con số của người mà tới Việt Nam chỉ là đi Yeah. họ nói rằng là họ đã rất là thích Việt Nam. So you're doing very good stuff. Như vậy là mình đang làm việc rất là ổn, rất là tốt, đúng không ạ? But this is from your government. This is from your government. Đây là từ chính quyền Việt Nam đưa ra. This is a very good number, Con số này rất là tốt, rất là đẹp. but there's also another number. Nhưng mà còn có một số khác nữa. Đó là mọi người nghĩ là This is the percentage of people who would come back. người số con ta quay trở lại sau khi đi xong Việt Nam lần đầu. So I have a challenge for you. This means happy customers, and I wonder why they don't want to come back. Thế thì nếu mà những cái con là số mà các du lịch hay là tại sao chỉ có 6% cái lái thế ạ? So faculty, Về các thầy cô, if you want a challenge for a course, nếu mà các thầy cô muốn là đặt cái môn học của mình rất là khó nhé, tức là để cho các bé là học cái môn mình trừ các em ấy. the challenge, one challenge for an entire course, Why is this number 94, and why does it go down to 6? Thì các thầy cô đặt cái câu hỏi là tại sao cái số kia là 94 mà cuối cùng 6% cái lái thôi. And why don't have 94, 94, or 100, 100? Tại sao không phải là 94, 3, 94 không trăm cái lái, hay là 100% là 100% cái lái? So, how can you raise the profile of Hue? Thế thì bây giờ làm sao để nâng cao hình ảnh của nghề đây? I love stories. Tôi thích nghe các cái chuyện, tức là phải có đây tình tiết các thứ trong đó. And remember, I have not been to Hue before, Còn mà bây giờ là tôi đây là có mặt tâm huyền đó. but I understand that you have something called the Perfume River. Mà tôi cũng biết là việc ở Huế có nhưng mà mưa. Your hometown. Perfume, isn't that about smell? Cái hương thì phải là thơm đúng không ạ? Isn't perfume expensive? Mà hương thôi thì nó là một bát tim đúng không ạ? So here's another challenge for faculty. Why don't you have a course to develop the story of what the perfume smells like? Thế thì một cái thách thức nữa cho các nhà giáo viên ngành du lịch này, mình tại sao mình không có một bộ môn mà có cái câu hỏi là bộ môn đó là cái thiết kế cái câu chuyện liên quan tới du lịch, cái nước thơm của dòng sông. And I'll tell you a little secret. When you tell a good story, people will pay a lot more money. Và thì biết ở đây là chỉ chắc mọi người biết đôi khi mà chúng ta kể câu chuyện hay thì mọi người sẵn sàng trả tiền rất nhiều để mà đi đúng không ạ? I won't ask you how would you describe the smell of the river. Tôi đang ngồi từ hỏi cái thứ là để mà bây giờ mình nói là hướng thơm của dòng sông Hương thì mình But sẽ là Is it a nice smell or is it? không biết là hướng thơm hay là tại gì. How do I get here? This is another tourist issue. How do I get here? Thế thì làm sao mà tới Huế đây? Và tôi là du khách đấy. We arrived here. Và đây là cái cách mà chúng tôi tới Huế, đúng không? Đi về bay. Is it pronounced Pubai? Pubai International Airport. Sân bay quốc tế Dubai. I asked yesterday, I checked. There is only Vietnamese airlines flying to an international airport. And I thought international airport means you can go to a place outside of Vietnam. Thế thì em có tôi đã thử hỏi lại rồi tôi thấy là có chỉ có mỗi máy bay Việt Nam tới đấy thôi. But I heard from a very good phải bay đi tới những nước khác nơi khác nữa được. But I heard from a very good source there is one flight every month to Bangkok. Tôi thấy có một cái tương lai có hỏi là một tháng thì có một chuyến bay đi Bangkok. That's a very good airline. Như vậy là cái hãng hàng không là tốt. But when we travel a long flight, and
If we're direct, it would be 10 hours for us to fly to Vietnam. Thế thì tôi bay tới đấy thì phải mất tận 10 giờ đồng hồ mình ở Việt Nam. And my wife wants to go to the beach. Và vợ tôi thì muốn đi biển. She wants one flight. Thì là One flight, direct flight. và vợ tôi chỉ muốn đi direct thôi, đi trực tiếp thôi, đi có chuyện gì hết á. So I think Hue is about 2 destinations. Cái này nếu mà tới Huế là phải chỉ có hai nơi như đúng không? It would be Ho Chi Minh, Hue Central, or Hanoi. Huế. Là qua Sài Gòn trước rồi Huế hay là qua Hà Nội trước rồi Huế. And this is an issue you may not know. I was looking at the runway where the planes land. Thế thì là các chụp ở đây này có thể là các anh chị em thì có chưa biết này. Có một lần tôi cũng làm việc liên quan tới cái đường băng á. So places like Phuket, Hay là ở như nơi như Phuket. make sure they have a runway that can land a very big plane. Thì họ á, là họ bảo đảm là cái đường băng của họ và cái chỗ bay của họ có thể cái máy bay rất lớn á, là hai cặp đường. So you may have to negotiate with the government about the size of your runway. Như vậy lúc đó trước khi là phải đàm phán với chính phủ để quyết định về cái kích cỡ. And what's this place? Train station. Ồ, còn đường nào nữa? Còn đường tàu. Please tell me if this is true. Is there something called the reunification express train? Ở đây có tàu. Is it a luxury train? Tàu tốc hành thống nhất thì có phải là tàu sang trọng không hả? No luxury train? Không phải là No, he's going. Tom's going. No, no. Ai nói, ai nữa. Here's big money. In the United States, train travel is one of the most expensive and growing sectors of transportation. Nhưng mà thật ra ở Bắc Kỳ á, là để mà đi du lịch sao hóa là một trong những cái là phải đắt đỏ nhất đấy ạ. Sao hóa đắt đỏ nhất đấy. So you may want to think about creating luxury train experiences. Nhưng mà thật ra mình cũng có thể nghĩ tới chuyện là chúng ta phải trải nghiệm cái sau nó rất là sang trọng. Think Orient Express. Gọi là tàu tốc hành sang trọng. So I've gotten here. Now where do I stay? Right? Bởi vì rồi thì chúng ta ở đâu, tôi ở đâu. And remember, I'm still in Finland trying to do my search. Tôi khi mà còn ở Hân Lan thì đã phải cố gắng tìm chỗ trước rồi. So you go to hotels.com. Lên trang hotels.com. And there are 104 hotels in Hue. Trong đó nói là có 104 khách sạn ở Huế. So which one do I pick of 104? Trong 104 khách sạn bây giờ tôi chọn cái nào đây? We use stars. Dựa theo cái chỉ sao là sao? We are staying at 5-star. It was very nice. Indochine. Tôi đang ở khách sạn Indochine 5 sao rất là đẹp. There are some 1-star hotels. Và những khách sạn 1 sao. Average price $10 per night, Giá trung bình là 10 đô một ngày, including breakfast, kể cả ăn sáng luôn. which is a very, very good price point for young travelers. Rõ ràng là giá rất hơi đúng không? Đối với những người trẻ như mình. Here's a piece of research. This is what hotel guests want to see in the room. Thì cái này á, là chúng ta có thể là những khách du lịch á, là muốn gọi gì trong một phòng khách sạn. Most important thing, good breakfast. Cái sẽ quan trọng nhất phải nói là phòng khách sạn ngon. And at Hue, our breakfast was superb. Và có thể là khách sạn cực kỳ tuyệt vời rồi. And then restaurant Nhà hàng and free Wi-Fi. và wifi miễn phí, đó những thứ mà họ muốn có. And your rector was laughing, but I only stay at hotels with free Wi-Fi. Dạ, thì ở đấy thầy điều có cái từ đây nhưng mà tôi là cứ còn nói là tôi chỉ có ở khách sạn nào là có. So it's not only important for you to check on Facebook, but it is for business people to stay connected. Như là phải cái wifi cho mọi người check lên Facebook mà còn những người làm việc thì phải có để làm việc nữa. And then people tell you the number of hotels as a destination for how many are on the beach. I think there are 7 of 100. Nhưng tổng có thông tin là những cái khách sạn nào là có bãi biển thì tôi thấy là đang tăng 100 lẻ. Some people want to come for romance. Rồi là những cái mà muốn lãng mạn chẳng hạn á, vì lãng mạn thì có gọi là cái cà phê, những khách sạn đây. Family,